Mến chào cô chú và anh chị. Thì hôm nay em sẽ quay chia sẻ những cái cách tiễn bông mà em thường thấy ở trên mạng, cái cộng đồng mạng người ta chia sẻ đó cô chú anh chị. Hôm nay em sẽ chia sẻ 3 cách tiễn cái trái mít này cô chú anh chị. Đó. Thì cây mít này nó xuống chỉ có một cái cổ bông mà nó chia ra 3 trái. Thì em sẽ nói cái cách thứ nhất. Rồi cách thứ nhất anh em trên mạng người ta chia sẻ đó là để cho 3 trái mít này nó thụ phấn hết hoàn toàn đó, rồi mình mới tiễn bông. Đó là cách thứ nhất, là cho trái thứ nhất nó đã thụ phấn cho hoàn toàn đó. Rồi trái thứ hai này cũng thụ phấn hoàn toàn, rồi trái thứ ba này cũng thụ phấn hoàn toàn, người ta mới tiễn. Đó là cách thứ nhất. Rồi trong 3 trái này người ta lựa trái nào đẹp nhất á, người ta sẽ chừa lại. Ví dụ như trái thứ nhất đẹp thì sẽ chừa trái thứ nhất lại, sẽ cắt bỏ trái thứ hai và cắt bỏ trái thứ ba luôn. Đó, những cái gầu kia này thì ta cắt bỏ luôn, và cắt bỏ cái trái này luôn, cái trái thứ tư này luôn, và chỉ chừa cái búp bông lại thôi, và trái thứ nhất. Đó là cái cách thứ nhất. Thì cái cách thứ nhất nó cũng có cái ưu điểm và cái khuyết điểm của nó cô chú anh chị. Ưu điểm nó của nó là khi mình đã chọn được một trái thì trái đẹp rồi thì cái cắt bỏ những này thì dinh dưỡng nó sẽ dồn vào cái trái thứ nhất này, nó cũng rất là mau lớn cái trái mít mình. Nhưng mà cái khuyết điểm cái là cái trái mít này sau này nó có bị cái gì á, là mình không có cái trái mà xe cua chị, cái trái mà đây giờ dự bị á, thì nó có cái cách thứ nhất thì nó có ưu điểm gì, nó có lỡ nó bị sâu hay là bị vấn đề gì đó, nó bị một thời gian sau mà nó bị giật trái, méo trái gì đó, thì mình chỉ có nếu mà có một cái nhiều cái cổ bông á, thì chị làm cái cách thứ nhất á, thì nó được. Ví dụ như trái thứ nhất này không được á, thì có thể là bên cái cổ bông khác. Ví dụ như cổ bông này nó có ba trái nó đi, thì mình lấy cái trái bên cái cổ bông này nó có trục chặt gì á. Còn nếu có một cổ bông á mà mình áp dụng vô cái cách thứ nhất á, thì nó cũng nguy hiểm cô chú anh chị. Nó có bị sâu hoặc là bị giật méo gì đó, mình không có cái trái nào để mình dự bị hết. Thì cách thứ nhất đó thì thường anh em trên mạng người ta cũng chia sẻ, người ta cũng làm như vậy. Rồi cái tiễn theo cái cách thứ hai á, thì bây giờ thì sẽ chừa lại 2 trái và cắt bỏ cái búp bông này luôn. Ví dụ như cái trái thứ nhất với trái thứ hai đẹp rồi, bắt đầu là người ta tiễn luôn. Cái trái thứ ba này á, chưa thụ phấn hoặc là thụ phấn rồi, biết chưa thụ phấn cũng người ta cũng bỏ luôn, cắt bỏ trái thứ hai này đó, cắt bỏ trái thứ hai này, bỏ búp bông này luôn, chỉ chừa lại trái thứ nhất bên đây và trái thứ hai bên đây. Đó là cách thứ hai. Hoặc là trái thứ nhất đẹp đó, hoặc là trái thứ nhất đẹp, trái thứ hai xấu. Trái thứ hai xấu thì không được cắt trái thứ hai cô chị, chờ cho trái thứ ba này thụ phấn xong rồi á, người ta sẽ chọn lấy trái thứ nhất và trái thứ ba đó, và cắt bỏ trái thứ hai này và những cái búp bông dưới thì người ta cắt bỏ luôn. Nó lấy trái thứ nhất và trái thứ ba, rồi một cái thời gian sau người ta sẽ lặp lại coi hai trái này á, trái nào đẹp á, ví dụ trái thứ nhất với trái thứ ba thì trái nào đẹp á, người ta sẽ cắt bỏ và lên khoảng 2 kg vậy chị, lên bự phần bắp chân mình á, người ta mới cắt nè chị, không cắt sớm nè. Nếu mà cắt trái thứ hai này bỏ, còn trái thứ nhất với trái thứ ba mà khoảng một thời gian sau mà trái thứ nhất mình nó còn mà nhỏ quá, mà anh chị thấy trái thứ nhất là đẹp quá, anh chị cắt bỏ cái trái thứ ba này là trái thứ nhất mình nó giật liền đó. Do đó hai trái này nó phải cân với nhau lại, đường chuyển nó chia đôi, nó cân với nhau. Còn nếu mình cắt bỏ cái này á, thì nó mất đi cái đường truyền dinh dưỡng xuống, nó cân dinh dưỡng thì nó sẽ làm cho trái thứ nhất này nó giật liền. Đó là cách thứ hai anh em cũng thường áp dụng. Thì cách thứ hai nó cũng có cái ưu điểm và khuyết điểm của nó anh chị. Thì cái ưu điểm của nó là cái cách thứ hai này là mình được trái thứ nhất với trái, ví dụ như trái thứ ba đi là có gì mình dự bị 2 trái, mình chọn được trái, ví dụ như trái này có bị sâu hoặc là lên một cái thời gian nào đó nó bị méo gì đó, mình có thể là chọn lại một trái, còn bỏ một trái đó. Nhưng mà dinh dưỡng thì nó dồn về cho 2 trái thì nó sẽ nhiều hơn cách thứ nhất anh chị. Rồi rồi còn một cách thứ ba nữa là người ta sau khi mà cái trái thứ nhất này nó thụ phấn đẹp hoặc là trái thứ hai này nó thụ phấn đẹp
thì người ta cắt bỏ hết luôn, ví dụ như cắt bỏ luôn chừa trái thứ nhất lại thôi. Đó, người ta có phân thuốc gì đó ta xịt cho đừng có méo trái anh chị, thì người ta sử dụng cách thứ nhất cũng thường thấy anh em làm đó, xịt phân hữu cơ gì đó. Tức là trái thứ nhất thụ phấn đẹp xong rồi đó, trái thứ hai ra trái thứ hai cắt bỏ luôn, cắt bỏ hết, bỏ trái thứ ba, bỏ ba cái gâu ghê dưới luôn, bỏ luôn, chừa trái thứ nhất lại thôi, chừa một trái lại. Đó là cách thứ ba đó anh chị. 3 cách đó thì em thường biết 3 cách đó đó. Còn như theo em thì như cái cuốn bông này thì chỉ có một bông thôi, thì em sẽ áp dụng cái cách thứ hai, tức là cắt chừa là 2 trái. Nó có trục trặc gì đó thì mình sẽ dự bị trái anh chị. Bây giờ mình em thấy là cái giờ em quay toàn cảnh cho cô chú anh chị mình xem cái trái thứ nhất thì tương đối đẹp nè, tròn nè, đó, cuốn vàng tròn, gai nó cũng đều đẹp, đó là trái thứ nhất. Trái thứ hai gai cũng tròn đều đó, nhưng mà nó bị hơi móp đầu anh chị, nó bị túm đầu nè, túm dưới đây nè, đó là cái này nó hơi bị túm cái màu nè, đó cái đầu nó bị túm vô nè anh chị. Rồi trái thứ ba thụ phấn rồi, nhưng mà trái thứ ba tròn đều nè anh chị, tròn đều đó, đẹp đó. Rồi cái phễu nó cũng tròn luôn nè anh chị, đó. Trái thứ hai này cái phễu không tròn nè, đó thì mình sẽ chọn theo phương pháp thứ hai, đó là mình cắt chừa lại trái thứ nhất và trái thứ ba. Có 2 trái này mình dự bị với nhau, có trục trặc gì đó thì mình sẽ tiễn một trái nào méo hoặc là bị sâu gì đó, hoặc bị vấn đề gì đó, mình sẽ chừa lại một trái anh chị, khoảng lên khoảng bằng bắp chân gì đó, lớn lớn chút xíu mình sẽ tiễn. Còn giờ mình sẽ tiễn bỏ trái thứ hai này và những cái búp bông dưới đây, nó cho nó cân đôi dinh dưỡng giữa trái thứ nhất và trái thứ ba. Đó, bắt đầu mình thực hiện cô chú anh chị. Trước khi cắt thì mình cũng chuẩn bị con còn hoặc là giấy xúc gì đó anh chị, để mình chậm để cho nó đừng có mất cái mũ, nó bị hao sức mình trồng số lượng cũng không nhiều thì mình làm gì đó. Còn bà con nào mà trồng số lượng cả ngàn cây đó thì nội chậm con còn không thì nó mất thời gian anh chị. Với lại cái này mình sẽ cắt chỗ đây anh chị, cắt chỗ đây đằng chỗ này, đừng cho nó có thì nó gỡ lên tới khớp này, nó không lên trái thứ ba mình. Đừng cắt đây nó thúi lên đây, trái thứ ba mình sát bên nó cũng nguy hiểm. Cắt dưới đây đó, dưới đây rồi mình sẽ cắt bỏ hết như vậy, bỏ những cái gầu ghê gì dưới đây, mình chậm bông còn giấy xúc vô cho nó hết vô luôn vậy đó. Rồi cái trái thứ hai nè, cắt trái thứ hai rồi luôn chị, mình cũng chậm vô, chạy mũ ra. Cái râu kia bên đây là chị cũng cắt luôn, cũng chậm vô luôn. Cái râu trên đây nè, cắt cái râu này luôn, chậm vô luôn chị, cho mũ nó được nó ra. Cái búp bông dưới mình cắt luôn chị, cắt rồi là 2 trái. Mình chia sẻ cho cô chú chị mình những cái cách làm nó thì thấy hiệu quả. Thì sau này mình chừa 2 trái này đó, rồi cái trái nào mà nó đẹp á thì mình sẽ chừa lại một trái anh chị. Chừa những cái lá này cho nó quang hợp, nó tạo lên cái dinh dưỡng đó, anh chị, nó sẽ cung cấp cho 2 trái này đó. Mình dự trù 2 trái này, đó là cách thứ hai. Mình đi dài cho đây anh chị. Con số cây nó có trái, mình quay em tiễn cho cô chú chị mình tham khảo. Đa số là tùy theo cây mình sử dụng theo cái phương pháp như vậy, cái cách khác nhau anh chị. Như cây này thì nó có 3 trái nè, đó, trái thứ nhất tròn đẹp nè, trái thứ hai cũng tròn đẹp luôn nè, đó, mà trái thứ ba đang thụ phấn nè. Nó theo như cách thứ nhất thì mình sẽ chờ cái trái này thụ phấn xong rồi mình sẽ 3 trái mình lựa một trái và cắt
bỏ hai trái và chừa cái búp bông lại. Đó, cách thứ nhất. Đó, em chờ này mình làm cách thứ nhất anh chị. Còn cái này là, còn ví dụ như cái này, cái này trái đầu không đẹp, trái đầu gai nó hơi mớp mớp thôi, nó không đẹp gì. Trái thứ nhất không đẹp. Trái thứ hai tương đối là gai tròn đẹp hơn. Đó. Và trái thứ ba khi đang thụ phấn. Đó. Có thể là mình chờ trái thứ ba này là nó thụ phấn xong đi. Đó, là mình sẽ cắt bỏ cái trái này. Đó, mình lấy lại trái thứ hai và trái thứ ba, cắt bỏ bắp bông này luôn. Đó. Hoặc là chờ trái này thụ phấn xong, nếu mà trái thứ hai đẹp quá đẹp rồi mình chừa trái thứ hai lại, hoặc là trái thứ ba đẹp quá đẹp mình chừa trái thứ ba lại. Đó, cắt bỏ trái thứ nhất và trái thứ hai, chừa trái thứ ba. Đó, hai nữa là cắt bỏ trái thứ nhất. Đó, cắt bỏ trái thứ ba và chừa lại búp bông. Đó, thì theo cách này là mình chờ trái này cho nó thụ phấn anh chị, cho thụ phấn rồi sao. Đó, mình cắt. Còn ở trên nè, cái này hai trái đẹp luôn rồi nè. Đó, bây giờ hai trái này đẹp là mình giữ hai trái này lại nè, cắt bỏ cái này thụ phấn gì, cắt bỏ này luôn. Đó, bỏ cái này luôn, lấy cặp này rồi giờ nữa mình sẽ dự trù trái nào đẹp mình sẽ tiễn nữa. Đó, cho lớn lớn bằng bắp chân anh chị. Đó, trái này còn đang nhỏ. Đó, bỏ này luôn, bỏ bắp bông này luôn. Mình quyết định bỏ bắp bông này luôn, cho hai trái song song luôn. Rồi nữa mình sẽ chọn lại một trái. Mình bỏ bắp bông này luôn chị, cắt tới đây. Đó, còn không cắt tới đây mình chừa cái lá lại cũng được, còn không bỏ lá cho này một, cái chỉnh cũng có lá nhiều rồi. Thôi bỏ lá này, bớt cái lá này đi. Đó, cắt trái này luôn, cắt này luôn. Đó, chậm vô. Chậm vô cho nó đừng có ra cái mũ anh chị ơi. Chậm vô đây nữa mình xịt thuốc rồi vô nó thuốc sâu vô nó cũng dính vô đây nè. Cái mấy con sâu rồi nó cũng hạn chế mấy con sâu rồi nó vô nó anh chị. Đó. Rồi cái búp bông bên đây mình cắt luôn chị ơi. Chừa lại hai trái thôi. Này mình chậm vô luôn. Rồi tiếp tục qua mấy cây bên đây mình quay mình chia sẻ cho cô chú anh chị xem anh chị. Cũng có một số cây xuống trái rồi, có số cây thì nó chưa xuống trái cô chú anh chị. Đây, cái này. Đó. Cái này có hai cái bông, đơn bông, ba đơn bông. Mình chọn trái từ từ anh chị, chọn trái thứ nhất nè, thấy cũng tương đối đẹp nè. Đó, trái này cũng mới thu phấn mà nó bị mưa, nó bị nám nè. Trái thứ ba nè, và cái trái thứ hai coi ok không. Trái thứ hai thấy cũng ok nè anh chị. Đó. Nhưng mà trái thứ hai thấy bên đây nó hơi bị lõm đây, hơi lõm đây chút xíu. Nó không có, chưa đẹp không. Trái thứ nhất thì tương đối được. Đó. Trái thứ ba thụ phấn, mới thụ phấn, còn những cái lông này ở trên đây cũng ba trái, đầm này cũng ba trái. Đó. Trái thứ hai dài hơn, còn trái này thì tương đối là nó bị cục đòn quá anh chị. Nó cũng tròn đều nè, nhưng mà hơi cục đòn, chắc nó lấy trái thứ hai. Đó, lấy trái thứ hai. Lấy trái thứ hai thì mình chờ trái này thụ phấn đi, coi trái này coi sao nữa. Cái thụ phấn cho đẹp nữa thì lấy trái thứ hai với trái thứ ba này, hoặc là chọn cái trái thứ hai không. Đó. Cái đầm này xuống nhiều trái quá để mình chuyển. Đó, nó xuống nguyên cái dời đây nè. Đó, trong đây nó bị nám này chị, trái này bị nám rồi mình đâu có chờ, mình lội luôn. Nó cũng đang muốn thụ phấn muốn xong rồi. Trái thứ nhất thì coi cũng được nè. Cái này mình lội luôn, mình chừa lại cặp này, hai trái này.
loại nguyên cái đùm này luôn cho nó bớt anh chị, bớt dinh dưỡng này, nó xuống 4 5 trái 5 6 trái vậy nè. Đó. Mình sẽ loại trái này luôn. Đó. Loại bắp bông này luôn, loại này luôn. Đó. Loại này luôn. Rồi sẽ chấm cho nó bớt mất mủ. Nuôi cặp này coi nữa mình cặp này mình tuyển lại một trái nữa, còn cái này cái ghìa này cho này mình cắt luôn, không giờ không có công, chứ có công cắt cái ghìa này sớm chị, cắt sớm chứ đừng có hút cái dinh dưỡng á. Cái ghìa này cắt đây đi, chừa lá lại cho nó, chừa lá cho nó quang hợp, cho nó hút dinh dưỡng, cho nó nuôi cặp trái này cho nó đẹp. Rồi mình quay chia sẻ cho cô chú anh chị mình cách tiễn bông mít chị. Thì có 3 cách tiễn, thì thường thì đó anh cô chú anh chị nào anh chọn cách nào thì cách nào nó cũng có ưu điểm khuyết điểm của nó, tùy theo cái mình chọn cô chú anh chị. Thì chúc cô chú anh chị mình luôn dồi dào sức khỏe, thành công trong công việc cũng như trong cuộc sống. Xin trân trọng kính chào.